Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 10 tháng 11 của FBNZ với những tin tức nổi bật sau. Ông Trump bất ngờ chỉ trích chính quyền Tổng thống Biden yếu đuối trước Trung Quốc, cụ thể như thế nào? Các chuyên gia nhận định Mỹ nên đấu trí thay vì đấu sức với Trung Quốc để bảo vệ Đài Loan. Mặt khác, cựu Tổng thống Philippines cảnh báo nguy cơ xung đột ngoài tầm kiểm soát khi tàu chiến Mỹ-Trung hiện diện quá dày trên Biển Đông. Trong khi đó, trên dãy Himalaya, Trung Quốc tập trận bắn mưa tên lửa nhắm thẳng hướng Ấn Độ. Một số tin tức đáng chú ý khác. UAV Mỹ cố tình quấy rối buổi diễn tập quân sự của Iran. Litva chuyển quân đến biên giới để chặn làn sóng người di cư. Mưa lớn dài ngày ở Ấn Độ khiến 5 người thiệt mạng. Tỷ lệ nhiễm Covid-19 ở Đức cao nhất từ trước đến nay. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump trong cuộc phỏng vấn với Fox News cho rằng chính quyền ông Joe Biden đang có cách tiếp cận sai lầm với Trung Quốc và đang gửi đi những thông điệp cho thấy sự mềm yếu trước Bắc Kinh. Tổng thống Biden vào tháng 9 đã điện đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình lần thứ hai. Nhà Trắng khẳng định, Tổng thống nhấn mạnh Mỹ có một phần trách nhiệm trong việc kiểm soát sự cạnh tranh giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Nhà Trắng cho rằng Mỹ hoan nghênh cạnh tranh trực diện với Trung Quốc, nhưng đôi bên cần có cơ chế để không biến cạnh tranh thành xung đột. Tuy nhiên, ông Trump bày tỏ chiến lược của chính quyền ông Biden không hiệu quả. Tôi không nghĩ đó là cách tốt để thể hiện trước Trung Quốc, nó bộc lộ sự yếu ớt. Ông Trump chia sẻ và nói thêm rằng Trung Quốc đã tôn trọng quốc gia này khi tôi còn là tổng thống, còn bây giờ Trung Quốc không còn tôn trọng nước Mỹ nữa, thật đáng buồn. Trong nhiệm kỳ của mình, ông Trump vào tháng 1 năm 2020 đã ký thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 với Trung Quốc, giảm căng thẳng giữa hai cường quốc. Sau hàng thập kỷ, Washington cáo buộc Bắc Kinh thao túng tiền tệ và đánh cắp bí mật thương mại từ các doanh nghiệp Hoa Kỳ. Thỏa thuận bao gồm cam kết Bắc Kinh sẽ hành động ngăn chặn tội phạm đánh cắp tài sản trí tuệ, tránh thao túng tiền tệ, hợp tác trong dịch vụ tài chính và mua thêm 200 tỷ đô la giá trị hàng hóa Mỹ từ năm 2020 đến năm 2021. Bất chấp thỏa thuận này, giới chức tình báo Mỹ vào cuối nhiệm kỳ ông Trump cảnh báo rằng Trung Quốc chính là mối đe dọa an ninh lớn nhất đối với Mỹ. Chính quyền ông Biden cũng cảnh báo Trung Quốc hành động quyết liệt hơn, sức mạnh kết hợp của họ về kinh tế, đối ngoại, quân sự và công nghệ, thậm chí còn tạo ra một thử thách trường kỳ đối với hệ thống quốc tế cởi mở và ổn định. Ông Biden đã luôn tiếp tục chính sách cứng rắn với Trung Quốc, kế thừa từ người tiền nhiệm, nhưng gần đây phe Cộng hòa chỉ trích Tổng thống đã có dấu hiệu nhún nhường trước cường quốc châu Á. Mỹ có lẽ không thể đẩy lùi Trung Quốc ra khỏi eo biển Đài Loan nếu giao tranh bùng nổ. Đó là quan điểm của ông Peter Hussey, giám đốc công ty tư vấn phân tích địa chiến lược, kiêm cố vấn quốc phòng cho Hiệp hội Không quân. Taiwan News dẫn lại ý kiến của ông Hussey cho rằng việc tốt nhất Mỹ có thể làm là răn đe Trung Quốc gây áp lực với Bắc Kinh về chính trị, quân sự, ngoại giao và nhiều lĩnh vực khác, nhằm khiến họ hiểu rõ cái giá đắt phải trả khi tiến hành thâu tóm Đài Loan. Đó là át chủ bài của Washington, thay vì đấu sức với một Trung Quốc đang ngày càng hùng mạnh về quân sự. Các nghị sĩ Mỹ đang rất lo ngại về tốc độ hiện đại hóa quân đội của Trung Quốc. Chuyên gia Hussey chỉ ra rằng Trung Quốc đã xây dựng hơn 350 hầm phóng tên lửa, phát triển hạm đội hải quân lớn nhất thế giới và sở hữu những tên lửa đạn đạo mạnh nhất Tây Thái Bình Dương. Chuyên gia cho rằng Mỹ thực sự lạnh sống lưng trước sự phát triển thần tốc của quân đội Trung Quốc, đặc biệt là về kho vũ khí hạt nhân. Ngược lại, ông Ru Thompson từ trường chính sách công Lý Quang Diệu thuộc Đại học Quốc gia Singapore lại nói rằng Mỹ không nên bất ngờ trước sự phát triển như vũ bão của quân đội Trung Quốc vì hai bên đã giám sát tiến trình hiện đại hóa quân đội của nhau suốt hàng thập kỷ. Trong khi đó, chuyên gia quốc phòng Timothy He từ Viện Rand cho biết nguy cơ bùng nổ xung đột vũ trang Mỹ-Trung là cực kỳ thấp. Mặc dù Bắc Kinh tức giận về vấn đề Đài Loan, họ thừa hiểu rằng gây chiến với Mỹ sẽ dẫn đến thiệt hại thảm khốc về nền kinh tế, cũng như mất đi rất nhiều sinh mạng. Chuyển sang diễn biến sục sôi ở Biển Đông, hôm thứ Ba ngày 9 tháng 11, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã phát biểu trực tuyến trong một diễn đàn về Biển Đông. Ông cho rằng chúng ta phải tuân theo chủ nghĩa đa phương và cùng nhau duy trì trật tự quốc tế. Đại Dương không phải là trận chiến một mất một còn. Và không ai có thể lợi dụng đại dương để làm công cụ thiết lập quyền lực độc đoán. Chúng tôi phản đối những quốc gia muốn bảo vệ quyền bá chủ trên biển, phô trương lực lượng, kết bè kết phái, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp, chính đáng của các nước khác. Trên thực tế, Trung Quốc và Mỹ đều tăng cường hiện diện quân sự ở các vùng nước tranh chấp trên Biển Đông.
làm tăng nguy cơ va chạm. Các mối lo ngại hiện hữu rõ hơn khi Mỹ cùng đồng minh như Anh, Pháp gửi tàu chiến tới Biển Đông để kiềm hãm sự bành trướng của Trung Quốc. Vào tháng trước, tàu sân bay USS Carrington của Mỹ và tàu sân bay HMS Queen Elizabeth của Anh đã tuần hành dài ngày trên Biển Đông, và đây cũng là lần thứ 9 chiến hạm Carrington của Mỹ đến khu vực trong năm nay. Mỹ không tuyên bố chủ quyền trên Biển Đông, nhưng cáo buộc Bắc Kinh gây căng thẳng sục sôi và làm tổn hại quyền tự do hàng hải ở khu vực. Vì vậy, Washington muốn tăng cường hiện diện để hỗ trợ an ninh cho các đồng minh châu Á. Cựu Tổng thống Philippines bà Gorila Macapagal Arroyo nhìn nhận, căng thẳng về vấn đề trên Biển Đông tạo ra những hiểm họa lớn lao đối với nền ổn định và các nước Đông Nam Á cực kỳ lo ngại. Tại diễn đàn vừa qua, bà Arroyo nêu quan điểm, hãy tưởng tượng màn khai hỏa giữa các tàu chiến của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc với hạm đội 7 Hải quân Mỹ sẽ tác động sâu sắc như thế nào đến các thị trường chứng khoán, tiền tệ và hàng hóa trên toàn cầu. Thế giới hy vọng sự kiện kinh khủng đó chỉ là trí tưởng tượng đơn thuần. Tuy nhiên, chúng ta có nhiều lý do để lo ngại. Lần đầu tiên, các tàu sân bay của Mỹ và Trung Quốc cùng lúc triển khai tới Biển Đông, cũng như có sự hiện diện của chiến hạm Anh và Pháp. Các chuyên gia còn cảnh báo, các vụ va chạm giữa tàu ngầm sẽ để lại hậu quả thảm khốc nhất. Theo Lầu Năm Góc báo cáo tuần trước, Hải quân Trung Quốc đã mở rộng tới 355 tàu nổi và tàu ngầm vào năm 2020. Trong đó, ưu tiên hàng đầu là hiện đại hóa tàu ngầm. Hiện Trung Quốc có 6 tàu ngầm hạt nhân mang tên lửa đạn đạo, 6 tàu ngầm hạt nhân tấn công và 46 tàu ngầm tấn công chạy bằng diesel. Liên quan đến mâu thuẫn biên giới Ấn Trung trên dãy Himalaya, quân đội Trung Quốc lại vừa tập trận trên vùng núi cao đối diện với Ấn Độ. Cuộc tập trận diễn ra những ngày gần đây ở khu vực hẻo lánh thuộc cao nguyên Tây Tạng, gần đường kiểm soát thực tế LAC. Đơn vị tham gia là lục quân Trung Quốc ở chiến khu Tân Cương, Tây Tạng và một đội không quân dưới sự chỉ huy của Bộ Tư lệnh phía Tây. Trung Quốc đã huy động các lực lượng pháo uy lực nhất để tham gia huấn luyện. Ngoài ra còn có bệ phóng rocket tầm xa mới được triển khai, máy bay ném bom và xe tăng hạng nhẹ, thích hợp tấn công ở địa hình núi cao hiểm trở. Hệ thống phóng mới của Trung Quốc có thể bắn ra hàng loạt rocket 370mm và thiết bị không người lái. Đài truyền hình nhà nước CCTV cho biết, cuộc tập trận nhằm thử lửa binh sĩ, kiểm tra khả năng sử dụng vũ khí trong điều kiện mùa đông khắc nghiệt trên dãy Himalaya, xa xôi hiểm trở. Hoạt động tập trận của Trung Quốc cũng có thể nhằm dằn mặt Ấn Độ khi New Delhi cũng tiến hành diễn tập 3 ngày ở Đông Ladakh, một trong những điểm nóng tranh chấp gay gắt nhất. Ấn Độ tập trận từ ngày 1 tháng 11, bao gồm nội dung nhảy dù xuống nơi tác chiến từ độ cao hơn 4.000 m và tiết trời âm 20 độ C. Ấn Độ cũng tập huấn sử dụng vũ khí và phương tiện tác chiến chuyên biệt cho miền núi cao. 18 tháng đã trôi qua trong mối bất hòa sâu sắc nhất nhiều thập kỷ giữa Ấn Độ và Trung Quốc. Hai nước hàng xóm đều tích trữ vũ khí hạt nhân. Mùa đông bút giá thứ hai đang tới gần với binh sĩ hai nước, nhưng họ vẫn phải cầm súng cảnh giác nơi tiền tuyến. Vì vòng đàm phán thứ 13 gần đây nhất đã rơi vào bế tắc. Đối thoại bắt đầu từ tháng 5 năm 2020 khi mâu thuẫn nhen nhóm từ nhiều vị trí tuyến đầu biên giới. Chỉ một tháng sau đó, giao tranh bùng nổ ở thung lũng Gawan khiến 20 lính Ấn Độ và ít nhất 4 lính Trung Quốc tử trận, đánh dấu sự kiện gây thương vong lớn nhất của hai nước trong khoảng 40 năm. Hiện hai cường quốc châu Á vẫn tập trung hàng ngàn binh sĩ dọc theo biên giới, cũng ra sức củng cố nhiều cơ sở hạ tầng cũ và mới. Đài truyền hình nhà nước Iran IRIB vừa đưa tin hôm thứ Ba ngày 9 tháng 11 rằng quân đội nước này đã phải ngăn chặn các máy bay không người lái UAV của Mỹ cố gắng tiếp cận các buổi tập trận của Iran ở vùng vịnh. Cuộc tập trận thường niên Sopakha 1400 của Iran cũng đã kết thúc vào cùng ngày thứ Ba. Nó diễn ra chỉ vài tuần trước khi Iran nối lại đàm phán với các nước nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân 2015. Cụ thể về cáo buộc quấy rối, đài IRIB cho rằng các UAV mã hiệu RQ-4 và MQ-9 của Mỹ đã thay đổi lộ trình sau khi bị hệ thống phòng không Iran ngăn chặn và ra cảnh báo quyết liệt khi cố tiếp cận biên giới của Cộng hòa Hồi giáo Iran. Được biết, các cuộc tập trận vừa kết thúc của Iran đã được bắt đầu từ ngày 7 tháng 11 với trận địa kéo dài từ phía đông của eo biển Hormuz đến phía bắc của Ấn Độ Dương và một phần của Biển Đỏ. Mối quan hệ căng thẳng giữa Mỹ và Iran đã nhăn nhóm kể từ năm 2018 khi cựu Tổng thống Donald Trump rút Mỹ khỏi Hiệp ước hạt nhân và áp dụng lại các biện pháp trừng phạt gay gắt với Iran. Iran đã phản ứng bằng cách vi phạm thỏa thuận và đẩy nhanh phát triển chương trình hạt nhân. Iran và chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden nhằm khôi phục lại thỏa thuận hạt nhân vốn đã bị trì hoãn kể từ cuộc bầu cử của Tổng thống Ebrahim Raisi hồi tháng 6.
sẽ được tiếp tục tại thủ đô nước Áo vào ngày 29 tháng 11. Trước những lo ngại về làn sóng di cư từ Trung Đông và châu Phi ngày càng vượt tầm kiểm soát, Litva đã bắt đầu cắt cử binh lính tới biên giới giáp Belarus và Ba Lan vào thứ Ba ngày 9 tháng 11. 4 xe tải của quân đội với các binh sĩ có vũ trang đã đến trụ sở biên phòng Betakat của Litva sau khi có báo cáo khoảng 500 người di cư đang di chuyển về biên giới từ Ba Lan. Quốc gia vùng Baltic bắt đầu chuyển binh lính vào thứ Hai. Các nhà chức trách Litva từ chối cho biết có bao nhiêu binh sĩ được điều động và địa điểm triển khai chính xác, viện dẫn lý do an ninh. Bộ Nội vụ Litva cho biết chính phủ sẽ thảo luận về việc có nên ban bố tình trạng khẩn cấp ở khu vực biên giới với Belarus hay không. Phía Liên minh châu Âu đã cáo buộc Belarus khuyến khích người di cư để đáp trả lại các lệnh trừng phạt của phương Tây. Ít nhất 5 người thiệt mạng do mưa lớn trút xuống bất ngờ ở bang Tamil Nadu, phía nam Ấn Độ suốt nhiều ngày qua. Bộ ứng phó khẩn cấp Ấn Độ chính thức báo tin buồn vào ngày hôm qua, ngày 9 tháng 11. Các nạn nhân qua đời do bị nhà sập đè trúng hoặc bị sét đánh. Bộ cho biết thêm hơn 500 ngôi nhà tranh và 4 ngôi nhà gạch đã bị trận mưa kinh hoàng tàn phá. Chennai, thủ phủ của bang, đã bị ngập nghiêm trọng trong dòng lũ đục ngầu ở nhiều khu vực. Từ sáng hôm qua, mưa đã giảm, nhưng nước vẫn chưa kịp rút khỏi các cộng đồng dân cư. Tiểu bang đã ban hành cảnh báo ở Chennai trong 3 ngày, hết hiệu lực vào ngày mai, ngày 11 tháng 11. Cơ quan khí tượng cảnh báo mưa sẽ tiếp tục trút xuống đến hết tuần này, riêng một số khu vực có mưa cực kỳ lớn. Trong lúc diễn biến dịch bệnh trên thế giới vẫn còn nhiều biến động, Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid hôm thứ Ba ngày 9 tháng 11 ban hành quy định mới yêu cầu nhân viên y tế phải hoàn thành tiêm vaccine phòng COVID-19 trước ngày 1 tháng 4. Đây sẽ là điều kiện tuyển dụng bắt buộc đối với những người ở tuyến đầu của dịch vụ y tế quốc gia NHS. Động thái này cho thấy Anh đang theo chân các quốc gia như Pháp, Ý và một số bang của Mỹ trong việc bắt buộc nhân viên y tế tiêm vaccine. Trước đó, Anh cũng đã yêu cầu các nhân viên chăm sóc tại nhà phải tiêm đầy đủ vaccine. Quy định này bắt đầu có hiệu lực vào thứ Năm tuần này. Bộ trưởng Y tế Anh cho biết kế hoạch tiêm phòng bắt buộc cho các nhân viên y tế còn đang cân nhắc đến loại vaccine cúm, nhưng đây vẫn còn là một câu chuyện trong tương lai. Tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 ở Đức hôm 8 tháng 11 đã tăng lên mức cao nhất từ khi dịch bùng phát. Các bác sĩ cảnh báo họ sẽ phải ngừng phẫu thuật trong vài tuần tới để tập trung đối phó với virus corona. Cụ thể, tỷ lệ lây nhiễm trên 100.000 dân vào tuần qua đã tăng lên con số 201,1, cao hơn kỷ lục cũ vào tháng 12 năm ngoái. Hiện Đức ghi nhận gần 4,8 triệu ca nhiễm và gần 96.600 người tử vong. 3 đảng ở Đức đang làm việc để thành lập chính phủ liên minh vào đầu tháng 12. Họ hứa sẽ quyết liệt chống lại làn sóng dịch thứ tư đang hoành hành đáng sợ. Số người thiệt mạng trong vụ nổ xe chở nhiên liệu ở Sierra Leone thuộc Tây Phi đã tăng lên 115 nạn nhân, theo Bộ Y tế nước này cập nhật vào hôm 8 tháng 11. Tại thủ đô Freetown hôm qua, hàng trăm người dân đã tổ chức lễ tang tập thể. Các nạn nhân thiệt mạng bao gồm cả người đến hôi xăng từ buồng xe bị rò rỉ sau va chạm giao thông. Tiếp đó, vụ nổ xảy ra, các phương tiện cháy đen trong ngày 5 tháng 11. Hàng trăm người bị thương trong vụ nổ, gây khủng hoảng cho hệ thống y tế ở thủ đô, vốn dĩ đã kiệt quệ do thiếu hụt ngân sách và bị dịch bệnh Ebola tàn phá từ năm 2014 đến năm 2016. Một phiên tòa ở Tây Ban Nha ngày 8 tháng 11 đã yêu cầu tiếp tục giam giữ 12 người bị bắt sau khi họ khiến máy bay hạ cánh khẩn cấp trên đảo Mallorca, nghi ngờ là muốn nhập cảnh trái phép. Trước đó vào chiều thứ Sáu, chuyến bay của hãng Air Arabia Maroc đi từ Maroc đến Thổ Nhĩ Kỳ đã phải hạ cánh khẩn cấp sau khi có một hành khách báo rằng rất khó chịu liên quan đến bệnh tiểu đường. Ông ta và một người đi cùng đã được gửi đến bệnh viện. Dù vậy, các bác sĩ khẳng định ông này không có bệnh, nhưng vụ hỗn loạn có 12 người đã bỏ trốn. Theo cảnh sát điều tra, người giả làm bệnh nhân từng bị bắt giữ ở Tây Ban Nha năm 2020 vì chống người thi hành công vụ. Ông cũng tạo điều kiện cho vụ bỏ trốn tập thể mới đây. Hiện cảnh sát đang điều tra làm rõ mức độ liên quan của vụ bỏ trốn với đường dây nhập cảnh trái phép vào Tây Ban Nha. Màn sương mù độc hại do ô nhiễm không khí vẫn bao trùm thủ đô New Delhi của Ấn Độ. Vì vậy, học sinh dự kiến sẽ trở lại trường học vào ngày 8 tháng 11 sau khi giới chức nới lỏng dịch COVID-19. Đã phải tiếp tục ở trong nhà để tránh các nguy cơ sức khỏe. New Delhi luôn có chất lượng không khí tệ nhất trong số các thủ đô trên thế giới, nhưng tình hình còn nghiêm trọng hơn trong một tuần qua. Theo khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới, chỉ số chất lượng không khí AQI nên dưới mức 50 để đảm bảo an toàn sức khỏe. Trên thang đo cao nhất là 500. Trong khi đó, chỉ số AQI ở thủ đô
Ấn Độ vào ngày hôm qua là 385, còn tuần trước là 451, nghĩa là cực kỳ gây hại cho sức khỏe của người dân. Tuy nhiên, ô nhiễm không khí đã giảm nhẹ nhờ có gió. Các phân tử bụi mịn trong không khí có thể gây bệnh tim mạch và hô hấp, bao gồm ung thư phổi. Ở Ấn Độ, không khí độc hại giết chết hơn 1 triệu người mỗi năm. Tình trạng ô nhiễm gần đây là do nông dân đốt rác chuẩn bị cho vụ mùa mới xung quanh thủ đô, cũng như nhiều người đốt pháo hoa ăn mừng. Lễ hội ánh sáng theo tín ngưỡng Hindu giáo, bất chấp hàng loạt khuyến nghị và lệnh cấm. Theo khảo sát của một công ty tư nhân, gần 80% gia đình ở vùng thủ đô New Delhi có dân số khoảng 20 triệu người đã báo cáo các triệu chứng như đau đầu, khó thở và chảy nước mũi vì ô nhiễm không khí. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại.